Chúng mình cùng đến với từ mới tiếp theo. Mình có洗衣机, danh từ máy giặt. Và trên slide có sự xuất hiện của từ xấu xỉ, có nghĩa là giặt tay. Mình có các câu ví dụ liên quan đến hai từ mới này như sau. 这件衣服用洗衣机洗还是手洗? Bộ quần áo này dùng máy giặt giặt hay là giặt tay? Hay chúng mình có câu 这个洗衣机很现代. Chiếc máy giặt này rất hiện đại. Hay chúng mình có đoạn hội thoại. 你租的房子有家用电器吗? Phòng bạn thuê có đồ điện gia dụng không? 有，还有一个很现代的洗衣机. Có, còn có một chiếc máy giặt rất hiện đại. Các bạn hãy cùng đặt câu về từ mới mình vừa học xuống bên dưới nhé.